Chào các bạn, trong clip hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách móc một mẫu nón vành bèo cho bé như thế này. Ở bên trên thì mình có trang trí họa tiết mầm cây cũng như là hai lỗ tai cho cái phần thân nón. Bên dưới cái phần vành nón thì mình có làm họa tiết bèo vừa phải ha, cũng như là có dây ren trang trí. Đây, một mẫu nón như thế này. Thì mẫu này dụng cụ mình gồm sợi thô trơn. Ở đây mình dùng sợi thô trơn, sợi dày tầm khoảng 1.5 đến 1.75 mm ha. Đây. Kim móc thì mình dùng kim móc 2 đầu và dùng đầu số 4. Thì cái đầu kim này nó sẽ có cái độ dày bằng với sợi len nè, hoặc là nhỏ hơn một chút cũng được ha. Nếu các bạn không có mẫu kim này có thể chọn đầu kim tương tự như vậy. Ngoài ra còn có kéo cắt len và kim khâu len. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách móc cái phần mầm cây trước. Thì đối với phần mầm cây, đầu tiên tạo cho mình một vòng tròn, móc và kéo len qua vòng tròn. Từ đây móc lên một mũi móc xích. Sau đó sẽ móc cho mình vào vòng tròn ta vừa tạo 9 mũi móc đơn liên tiếp với nhau. Móc đơn thứ nhất, móc đơn thứ hai, tiếp tục móc đơn thứ ba, móc đơn thứ tư, móc đơn thứ năm, móc đơn thứ 6, mũi móc đơn thứ 7, mũi móc đơn thứ 8 và mũi móc đơn thứ 9. Sau khi đã móc được 9 mũi móc đơn vào vòng tròn đầu tiên rồi, ta nắm sợi len ngắn guốc thật mạnh vào cho cái vòng tròn của mình nhỏ lại ha, và di chuyển kim đến chân móc của mũi móc đơn đầu tiên, móc vào một mũi dời, móc lên một mũi móc xích. Các bạn nắm cho mình sợi len ngắn guốc thật mạnh vào để cái vòng tròn của mình nó nhỏ lại nè. Ta có được vòng tròn đầu tiên với 9 mũi móc ha. Ở vòng móc thứ hai, ta sẽ dừng lại ở 9 mũi móc này, tức là mỗi chân các bạn sẽ móc cho mình một mũi móc đơn vào mỗi chân móc. Thì chân móc đầu tiên là chân ta vừa móc mũi dời, các bạn sẽ móc vào đó cho mình một mũi móc đơn ha. Ta sẽ móc vào cái chân móc mình vừa móc mũi dời á, nó sẽ là cái chân móc đầu tiên, các bạn sẽ móc vào đây cho mình một mũi móc đơn. Tiếp tục chân móc bên cạnh cũng móc một mũi móc đơn. Chân kế tiếp cũng móc một mũi móc đơn. Mũi kế tiếp là mũi thứ tư cho chân móc thứ tư nè. Tiếp tục mũi móc đơn thứ 5 cho chân móc thứ 5. Mũi móc đơn thứ 6. Móc đơn thứ 7 cho chân thứ 7. Móc đơn thứ 8 cho chân móc thứ 8. Và mũi móc đơn thứ 9 cho chân móc thứ 9 là chân móc cuối cùng ha. Sau đó sẽ di chuyển kim cho mình đến chân móc của mũi móc đơn đầu tiên ở cái vòng móc này và cũng móc vào đó một mũi dời để kết thúc vòng. Đây là chân móc đầu tiên nè, các bạn sẽ móc vào đây cho mình một mũi dời ha. Sau đó gây nên một mũi móc xích. Như vậy lúc này mầm cây của mình nó sẽ có cái độ cúp lại nè, các bạn guốc thật mạnh vào nè. Đây, ta được cái vòng tròn mầm cây như thế này. Vòng móc tiếp theo tiếp tục tạo cho mình một vòng tròn gồm có 9 mũi móc đơn ha. Mỗi chân ta sẽ móc một mũi móc đơn vào mỗi chân móc. Chân đầu tiên cũng là chân ta móc mũi dời, móc vào một mũi móc đơn. Chân bên cạnh cũng móc một mũi móc đơn. Tiếp tục mũi móc đơn thứ 3. Móc đơn thứ 4. Móc đơn thứ 5 cho chân móc thứ 5. Tương tự móc đơn thứ 6. Mũi móc đơn thứ 7. Móc đơn thứ 8. Mũi móc đơn thứ 9 cho chân móc thứ 9 nè. Tương tự giống như cái vòng thứ hai, cũng di chuyển kim đến chân móc của mũi móc đơn đầu tiên và cũng móc vào đó một mũi dời để kết thúc vòng.
móc lên một mũi móc xích. Thì như vậy là mình sẽ có một cái nhụy của mầm cây như thế này. Đây, ta sẽ có một cái vòng tròn mầm cây như thế này ha. Nó sẽ có cái độ bo lại nè. Bây giờ mình sẽ tạo hai cái cánh để làm cái phần mầm cây của mình ha. Khi đã lên được một mũi móc xích, tiếp tục móc thêm cho mình 3 mũi móc xích nữa. 1 2 3. Để tạo được phần lá đầu tiên cho mầm cây, các bạn tiến hành móc cho mình vào các cái chân móc ở đây nè. Ở mỗi chân móc mình sẽ có hai cái mũi móc như thế này, thì ta sẽ đâm kim vào cái chân móc ở phía ngoài ha. Đây là cái chân móc ở phía ngoài của mỗi mũi nè. Thì tất cả các cái chân móc các bạn cứ móc cho mình vào cái chân móc ở phía ngoài ha. Ta sẽ móc mũi kép đôi cho cái phần lá này nha. Thì 9 mũi móc này mình sẽ chia đôi, ta sẽ có 4 mũi móc cho mỗi cánh lá. Ở cánh lá đầu tiên các bạn tiến hành lấy len cho mình 2 lần lên kim nè. Sau đó đâm kim vào chân đầu tiên, là chân ta vừa móc mũi dời, và các bạn cũng móc cho mình vào cái chân móc ở phía ngoài nè. Sau đó kéo len qua chân móc. Ta sẽ móc mũi kép đôi, các bạn sẽ tiến hành kéo len lần lượt qua hai chân móc trên kim ha. Lần thứ nhất, tiếp tục kéo len lần thứ hai qua hai chân trên kim. Khi trên kim có hai mũi như thế này, tiếp tục lấy len 2 lần lên kim, đâm kim vào chân móc thứ hai và cũng đâm kim vào chân ở phía ngoài, kéo len và kéo lần lượt qua hai chân trên kim. Lần thứ nhất, tiếp tục lần thứ hai. Trên kim có 3 mũi móc rồi, tiến hành lấy len 2 lần lên kim lần thứ ba nè. Tiếp tục đâm kim vào chân móc thứ ba, kéo len và lần lượt kéo len qua hai chân móc trên kim. Lần thứ nhất, lần thứ hai. Được 4 mũi trên kim rồi, lấy len tiếp tục lần thứ tư và cũng đâm kim vào cái chân móc thứ tư. Đâm kim vào chân phía ngoài ha. Kéo len và lần lượt kéo qua hai chân trên kim. Lần thứ nhất và lần thứ hai. Như vậy là khi trên kim của mình đã có được 5 mũi như thế này, các bạn tiến hành kéo len qua hết chân móc trên kim. Sau đó gây nên 4 mũi móc xích để mình kết thúc cái cánh lá đầu tiên này ha. 2 3 và 4. Khi đã có được 4 mũi móc xích thì di chuyển kim cho mình đến cái chân móc thứ 5 và cũng đâm kim vào chân phía ngoài ha. Móc vào đó cho mình một mũi dời. Tiếp tục gây nên 4 mũi móc xích. 1 2 3 và 4. Có được 4 mũi móc xích rồi thì ta sẽ còn lại 4 chân móc cuối cùng ở đây. Các bạn sẽ tạo cho mình một cái phần lá tương tự như vậy để cúp lại nè, nó có cái độ bo cúp lại ha. Thì lần lượt tạo cho mình các cái mũi kép đôi. Đâm kim vào chân móc thứ 6 nè. Kéo len, kéo lần lượt qua hai chân trên kim, lần thứ nhất, lần thứ hai. Tiếp tục lấy len 2 lần lên kim lần thứ hai, đâm kim vào chân thứ 7. Kéo len, lần lượt kéo qua hai chân trên kim, lần thứ nhất, lần thứ hai. Lấy len lần thứ ba, đâm kim vào chân kế tiếp, kéo len, lần lượt kéo qua hai chân trên kim nè. Lần thứ hai. Lấy len 2 lần lên kim lần thứ tư, đâm kim vào chân móc thứ 9, cũng đâm kim vào chân phía ngoài ha. Đây, chân phía ngoài nè. Kéo len và lần lượt kéo qua hai chân trên kim. Lần thứ nhất, lần thứ hai. Sau đó sẽ tiến hành kéo len qua hết 5 chân móc ở trên kim nha. Và gây nên 4 mũi móc xích. 1 2 3 và 4. Hoàn tất được cánh lá thứ hai rồi thì di chuyển kim cho mình đến chân móc của mũi dời ở cái phần mà ta tạo cái độ cúp ở bên trong này nè. Thì đây sẽ là chân móc của mũi dời ha. Móc vào đó cho mình một mũi dời. Móc lên một mũi móc xích. Như vậy là mình sẽ tạo ra được một cái mầm cây với hai cánh lá bo cúp lại ở cái phần nhụy như thế này. Đây. Bây giờ mình sẽ tiếp tục tạo cái phần cuốn ở bên dưới ha, cho cái phần cuốn lá của mình nó được dài hơn. Thì các bạn sẽ để ý cho mình nè, ở bên dưới ta móc vào cái chân móc ở phía ngoài, thì bây giờ mình sẽ còn 9 chân móc ở bên trong.
Thì chính chân móc ở bên trong này các bạn sẽ tiến hành móc cho mình các cái mũi móc đơn vào chính chân móc này ha. Đâm kim vào chân thứ nhất nè, là chân ở bên trong nè, móc vào đây một mũi móc đơn, một nè, tiếp tục đâm kim vào chân móc thứ hai và tạo mũi móc đơn thứ hai, mũi móc đơn thứ hai cho chân thứ hai, mũi móc đơn thứ ba cho chân móc thứ ba, tiếp tục móc đơn thứ tư cho chân móc thứ tư, móc đơn thứ năm cho chân móc thứ năm, móc đơn thứ sáu cho chân thứ sáu, móc đơn thứ bảy cho chân móc thứ bảy, tiếp tục mũi móc đơn thứ 8 cho chân móc thứ 8, và mũi móc đơn thứ 9 cho chân móc thứ 9, cũng là chân móc cuối cùng ha. Có được 9 mũi móc đơn vào chính chân móc thì di chuyển kim đến chân móc của mũi móc đơn đầu tiên ở cái vòng móc này nè, và móc vào đây một mũi dời để kết thúc vòng. Gây nên một mũi móc xích. Thì lúc này mình sẽ có hoàn toàn là 9 mũi móc nguyên vẹn như thế này ha. Thì các bạn sẽ tiếp tục tạo cho mình thêm 2 hàng móc, mỗi hàng ta sẽ có 9 mũi móc đơn vào mỗi chân móc để mình tạo được cái mầm cây như thế này. Nó có hai cái phần cuốn lá. Đây, hàng móc tiếp theo mỗi chân sẽ là một mũi móc đơn vào mỗi chân móc. Móc đơn thứ nhất cho chân thứ nhất nè. Tiếp tục móc đơn thứ hai cho chân móc thứ hai. Móc đơn thứ ba cho chân thứ ba và móc tương tự cho đến cuối vòng ha. Móc đến cuối vòng thì tương tự móc vào chân móc mũi đơn đầu tiên một mũi dời để kết thúc vòng. Sau đó gây nên một mũi móc xích. Và từ đây tiếp tục tạo cho mình thêm một hàng móc mũi móc đơn nữa để mình làm cho cái phần cuốn lá này nó có độ cao hơn ha. Mỗi chân móc ta sẽ móc một mũi móc đơn vào mỗi chân móc thì mình sẽ có 9 mũi móc đơn cho 9 chân móc ở cái vòng tròn thứ ba này. Và sau khi đã móc đến cuối vòng thì móc vào chân đầu tiên này một mũi dời để kết thúc vòng. Sau đó móc lên một mũi móc xích, kéo và cắt len. Thì mình vừa hoàn tất được một cái mầm cây nhỏ như thế này ha, với hai cái phần lá cúp hai bên như thế này. Đây. Bây giờ mình sẽ tiếp tục móc cái phần thân nón ở bên dưới nha. Để móc cái phần thân nón thì mình sẽ sử dụng len màu vàng nè. Từ cái mầm cây này các bạn sẽ dựa vào cho mình cái sợi len thừa ở đây. Thì ở phía trước sợi len thừa là cái mũi mà mình móc mũi dời vào đó, thì phía sau của sợi len thừa này sẽ là cái mũi dời mà ta móc vào ha. Thì các bạn sẽ đâm kim cho mình vào chân móc mũi dời nè, ở phía sau sợi len thừa. Sau đó kéo sợi len màu vàng qua chân móc. Móc lên một mũi móc xích. Di chuyển kim đến chân móc của mũi ta móc mũi dời ở bên dưới á. Móc cho mình vào đó một mũi móc đơn. Đây, khi móc cũng giấu cho mình sợi len thừa vào trong mũi móc nha. Khi móc được một mũi móc đơn vào chân móc đó thì tiếp tục tạo cho mình một mũi nửa kép cũng vào cái chân móc ta vừa móc mũi móc đơn luôn nha. Lúc này chân móc đầu tiên của mình sẽ có hai mũi móc nè, một mũi móc đơn và một mũi nửa kép.
Ở chân móc thứ hai sẽ móc cho mình vào đó 2 mũi nửa kép cùng chân móc, mũi nửa kép thứ nhất, tiếp tục mũi nửa kép thứ hai cùng một chân móc. Tương tự cho chân móc thứ ba cũng vậy, móc vào đó 2 mũi nửa kép, 1 và 2. Mũi thứ tư cũng móc 2 mũi nửa kép vào cùng một chân móc, mũi thứ nhất, mũi thứ hai, và các bạn sẽ làm tương tự cho mình các chân móc còn lại cho đến các cái chân móc cuối cùng ha. Mỗi chân ta cứ móc 2 mũi nửa kép vào mỗi chân móc. Chân kế tiếp cũng 2 mũi nửa kép nè, nửa kép thứ nhất, nửa kép thứ hai, chân bên cạnh cũng 2 mũi nửa kép. Ở những cái chân móc cuối cùng thì lưu ý giấu luôn cho mình sợi len thừa màu xanh này vào trong mũi móc nha. Đây, ta sẽ móc luôn vào trong mũi móc như thế này, móc vào đó 2 mũi nửa kép, chân bên cạnh cũng 2 mũi nửa kép nè, tương tự chân kế tiếp cũng 2 mũi nửa kép. Chân kế tiếp này cũng là cái chân móc thứ 9 ha, là chân móc cuối cùng, móc vào 2 mũi nửa kép. Như vậy là mình vừa hoàn tất được vòng móc đầu tiên ở cái phần thân nón, và nó sẽ có cái số mũi móc gấp đôi so với cái phần cuốn lá của mình ha. Và đối với cái mẫu này mình móc xoắn ốc nên các bạn sẽ không kết mũi ở cái vòng móc này nha, ta sẽ tiến hành móc xoắn ốc luôn. Thì các bạn sẽ dựa vào cho mình nè, ở cái chân móc ta móc mũi đơn đầu tiên của cái phần màu vàng á, đây là chân móc mà mũi đơn đầu tiên nè, các bạn sẽ đâm kim vào đó và móc cho mình 2 mũi nửa kép cùng một chân móc ha. Mũi nửa kép thứ nhất nè, tiếp tục mũi nửa kép thứ hai cũng vào chân móc mũi đơn đó luôn. Sau khi đã được 2 mũi nửa kép vào cái chân móc của mũi đơn ở phía dưới á, thì lúc này cái vòng móc của mình sẽ móc xoắn ốc và ta không kết mũi nè, ta bắt đầu móc hàng móc thứ hai ở đây ha. Chân kế tiếp sẽ móc cho mình một mũi nửa kép, thì các bạn để ý cho mình nè, ở cái chân bên cạnh sẽ là cái chân móc thứ nhất của 2 mũi nửa kép mà có cùng một chân móc á, đây là 2 mũi nửa kép mà có cùng một cái chân móc ở phía dưới nè, thì cái chân móc đầu tiên, chân móc nửa kép đầu tiên này sẽ móc vào đó cho mình 2 mũi nửa kép cùng chân ha, ta sẽ thêm mũi vào cái chân móc đầu tiên đó, tiếp tục mũi nửa kép thứ hai nè, ta tăng thêm được một mũi ở đây ha. Cứ móc tương tự cho mình như vậy, mỗi chân móc cứ móc một mũi nửa kép vào mỗi chân móc. Khi nào mà các bạn thấy cái chân móc thứ nhất của 2 mũi có cùng một chân móc nè, đây là 2 mũi có cùng một chân móc ha, đây 2 mũi này nó có cùng một chân móc nè, thì cái chân móc thứ nhất này ta sẽ thêm vào đó một mũi, tức là ta sẽ móc vào đó 2 mũi nửa kép, 1 và 2. Sau đó tiếp tục các chân móc kế tiếp, mỗi chân là một mũi nửa kép vào mỗi chân móc. Khi nào mà ta gặp cái chân móc thứ nhất của 2 mũi móc có cùng một chân nè, 2 mũi có cùng một chân, thì cái chân móc thứ nhất này sẽ móc vào đó 2 mũi nửa kép, tiếp tục chân bên cạnh móc một mũi nửa kép. Khi gặp chân móc thứ nhất của 2 cái mũi móc có cùng một chân móc nè, 2 mũi này có cùng một chân móc, thì chân thứ nhất này móc vào 2 mũi nửa kép, lúc này cái phần thân nón của mình nó đã có cái độ xòe rộng ra hơn rồi nè, đây ta đã tăng thêm được cái số mũi móc như thế này, và ta sẽ móc cái cụm chân móc gồm một mũi nửa kép xen kẽ 2 mũi nửa kép cùng chân cho cái vòng móc thứ hai này ha. Cứ làm tương tự cho mình cái cụm này, móc cho đến cuối vòng, mỗi chân ta sẽ móc một mũi nửa kép vào mỗi chân móc. Chỉ khi nào mà các bạn gặp cái chân móc thứ nhất của 2 mũi có cùng một chân móc thì chân thứ nhất này luôn luôn móc vào đó 2 mũi nửa kép ha, nửa kép thứ nhất, tiếp tục nửa kép thứ hai,
Tương tự mỗi chân làm một mũi nửa kép vào mỗi chân móc nè. Khi gặp cái chân móc thứ nhất của hai mũi có cùng một chân móc thì chân thứ nhất này luôn luôn móc vào đó hai mũi nửa kép. Tiếp tục mỗi chân làm một mũi nửa kép và móc tương tự cho mình cho đến cái chân móc mà mình bắt đầu móc ở cái hàng móc thứ hai này ha. Mỗi chân làm một mũi nửa kép. Khi gặp chân móc thứ nhất của hai mũi có cùng một chân thì cái chân móc thứ nhất này móc vào hai mũi nửa kép. Móc tương tự cho mình cho đến cuối vòng nha. Đây là chân thứ nhất của hai mũi có cùng một chân nè, móc vào đó hai mũi nửa kép. Tiếp tục mỗi chân là một mũi nửa kép. Ở hai mũi nửa kép mà mình thêm đầu tiên cho cái vòng móc này thì chân móc thứ nhất của cái hai cái mũi mà có cùng một chân này các bạn cũng móc cho mình vào đó hai mũi nửa kép ha. Đây là hai mũi nửa kép có cùng một chân móc nè, thì chân thứ nhất ta sẽ móc vào đó hai mũi nửa kép. Ta kết thúc được vòng móc thứ hai. Và để tiếp tục cho vòng móc thứ ba các bạn cũng làm tương tự cho mình giống như vòng móc thứ hai á, tức là mỗi chân các bạn cứ móc cho mình một mũi nửa kép vào mỗi chân móc. Mũi nửa kép thứ nhất cho chân thứ nhất nè, tiếp tục chân kế bên cũng một mũi nửa kép. Khi nào mà ta gặp hai cái mũi nửa kép có cùng một chân móc nè, đây là hai mũi nửa kép mà có cùng một chân móc ở phía dưới, thì cái chân móc thứ nhất của hai mũi này các bạn sẽ móc cho mình vào đó hai mũi nửa kép, 1 và 2. Tiếp tục các chân móc kế tiếp mỗi chân là một mũi nửa kép vào mỗi chân móc, chân bên cạnh một mũi nửa kép. Thì tương tự khi gặp cái chân móc thứ nhất của hai mũi nửa kép mà có cùng một chân nè, hai mũi nửa kép này ta móc vào cùng một chân móc ở phía dưới thì cái chân móc thứ nhất này luôn luôn móc vào đó hai mũi nửa kép. Và các bạn sẽ làm tương tự cho mình cái cụm này móc cho đến cuối vòng ha. Đây, cái phần thân nón của mình đã có cái độ xòe rộng ra như thế này rồi. Tiếp tục móc xoắn ốc cho các vòng móc còn lại. Thì ở cái vòng móc thứ ba này các bạn sẽ để ý cho mình nè, ta có cụm chân móc hai mũi nửa kép mỗi chân, xen kẽ là hai mũi nửa kép cùng một chân móc nè. Nó khác với cái vòng móc thứ hai là một mũi nửa kép, xen kẽ hai mũi nửa kép cùng chân. Thì vòng móc tiếp theo mình sẽ có hai mũi nửa kép mỗi chân, xen kẽ hai mũi nửa kép cùng chân ha. Đây, móc tương tự cái cụm này cho mình cho đến cuối vòng. Hai mũi nửa kép mỗi chân, xen kẽ là hai mũi nửa kép cùng chân. Các bạn cứ móc tương tự xoắn ốc như vậy cho mình cho các vòng móc còn lại. Mỗi chân móc ta cứ móc một mũi nửa kép vào mỗi chân móc. Chỉ khi nào mà ta gặp cái chân móc thứ nhất của hai mũi nửa kép có cùng một chân móc thì chân thứ nhất sẽ móc vào đó hai mũi nửa kép. Tiếp tục cho các chân móc còn lại ha, cứ móc xoắn ốc tương tự như vậy cho mình cho đến khi cái vòng tròn của mình nó vừa bằng với vòng đầu của bé thì các bạn ngưng nha. Mỗi chân cứ móc cho mình một mũi nửa kép vào mỗi chân móc. Khi nào mà ta gặp chân móc thứ nhất của hai mũi có cùng một chân thì sẽ móc vào cái chân móc đó hai mũi nửa kép. Để ta tăng mũi nó sẽ dễ dàng hơn ha. Móc tương tự cho các vòng móc còn lại nè. Đây, thì lúc này cái vòng móc tiếp theo của mình nó sẽ có cái khoảng cách là 3 mũi nửa kép, sau đó 4 mũi nửa kép xen kẽ nha. Các bạn sẽ móc tương tự xoắn ốc cho mình cho đến khi cái vòng tròn này nó đạt được với cái vòng đầu của bé. Mỗi chân móc ta sẽ móc một mũi nửa kép vào mỗi chân móc. Khi gặp chân móc thứ nhất của hai mũi có cùng một chân nè, hai mũi này có cùng một chân móc thì chân thứ nhất này luôn móc vào đó hai mũi nửa kép. Sau đó móc tương tự cho mình cho đến cuối vòng và móc thêm nhiều vòng móc tương tự như vậy nữa ha. Thì ở đây mình đã lên thêm được nhiều vòng móc và cũng tăng mũi tương tự như vậy nè. Ta sẽ tăng vào chân móc thứ nhất của hai mũi có cùng một chân nè. Đây. Đây. Tăng mũi vào chân móc thứ nhất của hai mũi có cùng chân, tương tự cho các vòng móc còn lại ha. Thì các cái mũi nửa kép ở mỗi chân nó sẽ có cái độ tăng dần nè.
ở phía dưới này mình sẽ có ít hơn so với cái hàng phía trên 1 mũi ha. Đối với size nón 2 tuổi này thì cái mũi móc mà mình thêm á, dao động trong tầm khoảng 85 cho đến 90 mũi móc, tùy vào tay thợ móc lỏng hay chật ha. Các bạn có thể tăng cho mình tầm khoảng 85 cho đến 90 mũi móc ở một vòng tròn như thế này. Thì ở đây mình có ngưng lại với 87 mũi móc cho bé 2 tuổi nè. Các vòng móc còn lại thì mình sẽ tiến hành không tăng mũi nữa, tức là mỗi chân các bạn cứ móc cho mình 1 mũi nửa kép vào mỗi chân móc. Tiếp tục chân bên cạnh 1 mũi nửa kép, chân kế bên 1 mũi nửa kép, kế tiếp 1 mũi nửa kép. Tương tự ha, mỗi chân móc ta sẽ móc 1 mũi nửa kép vào mỗi chân móc. Thì khi số mũi móc của mình đã đạt được cái vòng đầu của bé rồi thì ta sẽ không tăng mũi, tức là các bạn gặp cái chân móc thứ nhất của 2 mũi có cùng chân á. Đây là chân móc thứ nhất của 2 mũi có cùng chân nè. Đây, 2 mũi này nó có cùng một chân móc thì ta không tăng mũi nữa, các bạn sẽ móc vào đó cho mình 1 mũi nửa kép thôi nha. Sau đó di chuyển kim qua chân kế tiếp và móc 1 mũi nửa kép nè. Chân kế bên 1 mũi nửa kép. Đây thì lúc này ta sẽ móc xoắn ốc tương tự như vậy, mỗi chân cứ móc cho mình 1 mũi nửa kép và móc dài cho đến khi cái chiều cao từ phần đỉnh nón xuống hàng móc ta thêm cuối cùng bằng đến cái phần tay của bé thì các bạn ngưng nha. Mỗi chân móc ta sẽ móc 1 mũi nửa kép vào mỗi chân móc và mình sẽ không tăng mũi cho cái vòng móc này nữa. Sau khi đã thêm được nhiều hàng móc tương tự như vậy, mỗi chân ta móc 1 mũi nửa kép thì lúc này chiều cao từ đỉnh nón đến hàng móc ta thêm cuối cùng nó đã bằng đến cái phần tay của bé rồi. Và lưu ý điểm kết thúc của cái hàng móc đó nó sẽ nằm thẳng hàng với cái điểm mà ta bắt đầu móc cái vòng móc tiếp theo nè. Đây, giống thẳng hàng xuống thì ta sẽ kết thúc ở cái điểm này ha. Và thân nón của mình nó sẽ dao động trong tầm khoảng 21 cho đến 24 hàng móc tùy vào đầu của bé cao hay thấp nha. Mình sẽ kết thúc cái vòng móc này để mình thay màu cho cái phần vành nón. Và để kết thúc cái hàng móc này nè thì các bạn sẽ tiến hành giảm cho mình độ cao của mũi móc. Móc vào chân móc kế bên này 1 mũi móc đơn để giảm cái độ cao của mũi móc. Sau đó ta sẽ bỏ qua một chân móc. Đây, các bạn sẽ bỏ qua chân móc này và móc vào cái chân kế bên này 1 mũi dời. Kéo và cắt len. Thì lúc này mình sẽ kết thúc cái phần thân nón như thế này ha. Cái mũi móc của mình nó sẽ có cái độ giảm dần nè. Sợi len thừa của mình nó đang nằm ở mặt phải của hàng móc. Các bạn tiến hành dùng kim đâm kim cho mình vào chân móc ta vừa móc mũi dời á. Đâm kim cho mình từ trong ra ngoài vào chân móc ta vừa móc mũi dời. Sau đó kéo sợi len thừa ra phía sau. Sợi len thừa nó nằm ở bên trong rồi thì tiến hành giấu len vào trong mũi móc nha. Bây giờ mình sẽ tiến hành thay màu cho cái phần vành nón của mình. Mình sử dụng màu xanh của cái phần cuốn lá để móc cái hàng móc đầu tiên ở phần vành nón ha. Và để móc được cái mũi móc đầu tiên ở cái phần vành nón thì cái chân móc mũi móc mà mình bỏ qua để mình móc mũi dời á, các bạn sẽ đâm kim cho mình vào chân móc mà ta bỏ qua đó. Đâm kim vào chân móc ta bỏ qua này nè. Sau đó kéo sợi len qua chân móc. Móc lên một mũi móc xích. Thì mình sẽ bắt đầu móc hàng móc đầu tiên của phần vành nón từ cái mũi móc này ha. Tiếp tục di chuyển kim cho mình đến cái chân móc của mũi mà ta móc mũi dời vào đó á, các bạn sẽ móc vào đó cho mình 2 mũi nửa kép cùng chân móc. Nửa kép thứ nhất. Tiếp tục mũi nửa kép thứ hai vào cùng một chân móc. Được 2 mũi nửa kép vào chân đầu tiên rồi thì tiếp tục di chuyển kim cho mình đến chân móc kế bên và cũng móc cho mình vào đó 2 mũi nửa kép cùng chân móc. Mũi nửa kép thứ nhất. Tiếp tục mũi nửa kép thứ hai. Lưu ý khi móc cũng giấu cho mình 2 sợi len thừa vào trong mũi móc nha, để khi ta cắt len không phải giấu len nhiều. Sau đó tiếp tục móc vào cái chân móc kế bên này, cũng móc vào đó cho mình 2 mũi nửa kép cùng chân móc.
mũi thứ nhất, tiếp tục mũi nửa kép thứ hai. Như vậy là số mũi móc ở cái hàng móc mà mình móc vành này nó sẽ gấp đôi so với số mũi móc ở cái phần vành phía trên nè. Các bạn cứ làm tương tự cho các chân móc còn lại cho đến cuối vòng. Mỗi chân móc ta sẽ móc 2 mũi nửa kép vào cùng một chân móc. Và móc tương tự đến cuối vòng ha. Sau khi đã móc đến cuối vòng, mỗi chân móc ta sẽ có 2 mũi nửa kép vào cùng một chân móc nè. Đây. Lúc này cái phần vành nón của mình nó sẽ có cái độ bèo gợn sóng như thế này ha. Kết thúc phần móc này ta sẽ đâm kim vào chân móc của mũi nửa kép đầu tiên ở vòng móc này và móc vào đó một mũi dời để kết thúc vòng nè. Đây là chân móc của mũi nửa kép đầu tiên mà ta tạo nè. Móc vào đây một mũi dời ha. Sau đó gây nên một mũi móc xích, kéo và cắt len. Bây giờ mình sẽ thay màu cho cái hàng móc tiếp theo ở cái phần vành nón. Để thay màu thì mình sẽ sử dụng màu vàng của thân nón để móc ha. Các bạn sẽ đưa cho mình cái sợi len ra phía sau hàng móc. Ở cái sợi len thừa của cái phần màu xanh này, phía trước nó là cái mũi mà ta móc mũi dời vào đó. Thì ở phía sau nó sẽ là chân móc mũi dời. Các bạn sẽ đâm kim cho mình vào cái chân móc mũi dời ở phía sau sợi len thừa ha. Đâm kim vào đây, sau đó kéo sợi len màu vàng qua chân móc. Móc lên một mũi móc xích. Ở cái phần bèo của nón này, một số bạn thích cái mẫu bèo của mình nó được bèo gợn sóng hơn á, thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách móc để cho cái phần bèo này nó được gợn sóng hơn ha. Các bạn sẽ làm cho mình theo công thức như sau. Từ cái mũi móc mà mình bắt đầu móc ở đây, ta sẽ tiếp tục di chuyển kim đến chân móc mà ta móc mũi dời kết thúc của cái hàng phía dưới, móc vào một mũi nửa kép. Tiếp tục chân móc kế bên ta sẽ móc vào đó 2 mũi nửa kép cùng chân ha. Nửa kép thứ nhất và mũi nửa kép thứ hai. Ta được một cụm chân móc nè, một mũi nửa kép xen kẽ 2 mũi nửa kép cùng chân móc. Thì các bạn sẽ móc cái cụm này tương tự cho mình, cho các chân móc còn lại cho đến cuối vòng. Thì lúc này cái phần bèo của mình nó sẽ gợn sóng hơn ha. Còn ở đây mình sẽ để cái phần bèo này nó có độ gợn sóng vừa phải, nên hàng móc này mình sẽ không tăng mũi nữa. Các bạn cứ móc cho mình mỗi chân là một mũi nửa kép vào mỗi chân móc. Chân bên cạnh một mũi nửa kép nè. Khi móc cũng giấu cho mình sợi len thừa vào trong mũi móc nha. Tiếp tục chân kế bên cũng móc một mũi nửa kép. Từ đây sẽ móc tương tự cho mình các chân móc còn lại cho đến cuối vòng. Các bạn cũng có thể thay màu cho cái phần vành nón này nó có điểm nhấn hơn ha. Và cũng móc mỗi chân là một mũi nửa kép vào mỗi chân móc nè. Móc thêm cho mình nhiều hàng móc nữa cho đến khi ta đạt được cái độ dày, cái độ rộng của cái phần vành bèo của mình á, thì các bạn sẽ ngưng nha. Mỗi chân móc ta cứ móc một mũi nửa kép vào mỗi chân móc. Tương tự cho đến cuối vòng và thêm nhiều hàng móc nữa. Sau khi đã thêm được nhiều hàng móc cho cái phần vành của mình nó có cái độ rộng vừa phải, ở đây mình thêm 2 hàng móc xen kẽ các cái màu nè. Lúc này cái phần vành của mình đã có cái độ rộng vừa phải rồi. Và nó cũng giúp cho cái phần bèo của mình nó có cái độ gợn sóng vừa phải như thế này. Bên trên thân nón thì mình có móc 2 họa tiết tai để trang trí hai bên thân nón. Hoặc các bạn cũng có thể móc các cái họa tiết trang trí khác để trang trí cho thân nón của mình. Phần viền nón thì mình có luồn thêm một sợi dây ren để bé có thể cài vào cho chắc chắn hơn. Thì cái mẫu tay này mình cũng có hướng dẫn ở cuối clip, các bạn có thể xem để tham khảo ha. Chúc các bạn thành công. Ở đây mình có hướng dẫn móc cái phần tay với 5 vòng móc, và lưu ý khi móc xong 5 vòng móc này các bạn sẽ chừa cho mình một đoạn len dài để mình có thể dùng đoạn len này khâu phần tay vào trong thân nón nha.